hệ thống nước quận LA đã trên 100 tuổi và không được trang bị sẵn sàng để thích ứng với sự biến đổi của khí hậu và sự gia tăng dân số rất nhanh. Dự luật WU dùng một phần thuế ở địa phương để hiện đại hóa hệ thống nước lỗi thời của quận LA. Chọn dự luật WU là giúp tiết kiệm nước mưa, tránh hạn hán, cải thiện và làm sạch nước cho hàng triệu cư dân, bảo vệ biển và những sinh vật ở biển khỏi nguồn nước bị ô nhiễm. Dự luật WU, nước sạch an toàn trong quận LA. Paid for by LA County Safe Clean Water Program.